Trong PowerPoint, để áp dụng một màu nền cho slide, bạn thao tác. Chọn nhóm menu lệnh Design trên thanh thẻ lệnh. Tiếp theo, bạn hãy chọn vào lệnh Background Style. Một danh sách các mẫu màu nền thiết lập sẵn hiển thị, bạn hãy lựa chọn một mẫu thích hợp cho slide. Nếu không muốn sử dụng các mẫu được thiết lập sẵn, bạn hãy chọn vào Format Background. Hộp thoại Format Background hiển thị, bạn hãy chọn vào tùy chọn Solid Fill để chọn một màu nền cho slide. Tiếp theo, bạn hãy chọn vào Color. Một danh sách các ô màu hiển thị, bạn hãy chọn một màu thích hợp. Nếu bạn muốn thay đổi độ trong suốt của màu nền, bạn hãy kéo thanh trượt Transparent để thay đổi các giá trị trong suốt. Lựa chọn xong, bạn hãy nhấn chọn vào Apply to All để áp dụng màu nền này cho tất cả các slide có trong trình diễn.